Xin kính chào quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Sau đây là những thông tin nổi bật trong tuần qua. Tôi là Trúc Linh, rất vui được đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong số phát sóng khá đặc biệt ngày hôm nay với chủ đề chờ đợi điểm đảo chiều. Trong tuần qua, thị trường diễn biến khá giằng co trước những thông tin bất định đến từ quốc tế và nội địa, khiến nhà đầu tư cũng trở nên thận trọng hơn trước những quyết định của mình. Liệu đây có phải là giai đoạn nghỉ để lấy đà hay là tín hiệu cho một chu kỳ trầm lắng sau một thời gian ngắn hạn sắp tới? Và để giải đáp những thắc mắc đó thì cùng Trúc Linh gặp gỡ anh Đồng Thanh Tuấn là chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam ạ. Dạ, chào anh Tuấn. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Trong tuần qua thì thị trường đối mặt với những thử thách lớn khi mà VN Index giảm nhẹ, lực cầu yếu và thanh khoản bắt đầu sụt giảm đi. Đặc biệt là nhóm ngân hàng trong tuần qua thường là nhóm là trụ đỡ chính của thị trường nhưng mà lại gây sức ép lớn trong tuần vừa rồi. Vậy thì nhờ anh Tuấn có thể chia sẻ rõ hơn về bức tranh thị trường trong tuần qua và những yếu tố nào đã tác động đến thị trường và tâm lý nhà đầu tư không anh? Cảm ơn Ngọc Linh. Thì quý nhà đầu tư phải thấy được trong tuần rồi á, thị trường khá là biến động giằng co đi. Chúng ta có một đợt là bắt đáy ở tuần trước, nhưng mà thực tế thì cái lực cầu của tuần trước nó chưa được củng cố bởi những cái yếu tố thay đổi nào toàn diện cả, về mặt là thuế quan hay là về mặt yếu tố của nội địa. Cho nên rồi chúng ta thấy là thị trường chúng ta giảm khoảng tầm 3,34 điểm, mức giảm khoảng tầm 0,27%, một giảm khá là yếu. Đặc biệt chúng ta so sánh với những cái tuần vừa rồi khá là biến động. Có những tuần chúng ta ghi nhận đến cả 100 đến 200 điểm về chiều giảm, hay là phục hồi lên cả 100 điểm ở chiều tăng. Cho nên rồi thì gần như phần lớn các nhóm ngành đều duy trì được cái đà tăng điểm, nhưng mà phần lớn là cái lực giảm điểm đến từ một nhóm ngành như là ngân hàng đóng góp tầm 8 điểm so với chiều xuống giảm, rồi một số ngành khác như là FPT và cũng đóng góp mức giảm khá là nhiều. Ở chiều ngược lại thì chúng ta thấy là đà phục hồi vẫn nằm ở tốt ở đây là nằm ở một số ngành như là nguyên vật liệu này, bất động sản này, hay là về nhóm xây dựng để được duy trì được cái đà khá là tốt. Xét riêng hơn một yếu tố khác nữa về câu chuyện là các nhóm nhà đầu tư họ bán như thế nào thì tôi cũng chia sẻ như thế này. Thì tôi vừa rồi thì lực cầu của nhóm nhà đầu tư trong nước lúc vẫn là cái đà gọi là đà chủ lực đối với lực cầu chung thị trường. Ở trường là chúng ta có khối ngoại bán ròng tầm hơn 4,4 nghìn tỷ, 4,8 nghìn tỷ đối với Vini. Riêng với cổ phiếu là VIX thì khối lượng bán ròng của khối ngoại đã chiếm hơn là 4,4 nghìn tỷ rồi. Còn lại phần lợi của thị trường thì lực bán ròng của khối ngoại gần như là không đáng kể. Thì bên cạnh đó chúng ta cũng thấy là nhóm tổ chức trong nước họ bán ròng tầm hơn 2.000 tỷ gì đấy. Riêng với tự doanh họ bán ròng tầm hơn 900 tỷ. Chủ yếu là vẫn là một số cổ phiếu như là FPT, Sacombank, Cash hay là về Vietinbank. Còn lại họ có mua ròng khá là lớn đối với cổ phiếu là VIX khoảng tầm hơn 150 tỷ. Dạ, cho thấy là thị trường VN Index sau khi mà anh Tuấn phân tích thì tiếp tục có sự phân hóa giữa các nhóm ngành và thanh khoản có sự sụt giảm, không những ở thị trường chứng khoán Việt Nam mà điều đó cũng xảy ra sự phân hóa đối với những thị trường trọng điểm trên thế giới giữa lúc mà thương chiến tiếp tục căng thẳng. Và trong tuần rồi thì Tổng thống Donald Trump cũng đưa ra các chính sách miễn thuế của một số mặt hàng, đặc biệt là ngân hàng ECB họ có quyết định về hạ lãi suất và điều này cũng tác động lên với thị trường trong tuần vừa rồi. Vậy cụ thể của diễn biến thị trường chứng khoán các nước trọng điểm trên thế giới trong tuần qua như thế nào vậy anh Tuấn? Trong tuần qua chúng ta thấy là phần lớn các chỉ số chính thì đều có cái đà phục hồi khá là tốt rồi. Thì trong một cái slide tôi đang có ở đây thì gần như chỉ có chúng ta có là Việt Nam này, Mỹ này, rồi thêm Đài Loan là giảm nhẹ thôi, còn lại các số còn lại đều là bên trong đà phục hồi. Câu chuyện sẽ khác nhau một xíu. Chúng ta bắt đầu từ phía Mỹ đi. Mỹ chúng ta có là phía của ông Trump thì có một số động thái nhượng bộ hơn hồi xưa. Đấy, ít nhất là nhượng bộ hơn với những 1-2 tuần trước đấy. Ở tuần trước chúng ta thấy là ông Trump đã đưa ra một số cái điều khoản miễn trừ đối với một số mặt hàng như là điện thoại này, điện tử này. Trong tuần vừa rồi thì ông Trump đang cân nhắc về việc là có thể bên phía Hoa Kỳ sẽ đưa ra một số cái điều khoản miễn trừ khác. Và như
hoãn việc áp thuế quan đối ứng đối với các mặt hàng liên quan đến ngành ô tô. Mục tiêu của ông Trump là sẽ cho các nhà sản xuất ô tô tại Mỹ có thêm thời gian để họ có thể là cải tổ lại, họ thay đổi cái chuỗi cung ứng của họ và đưa thêm nhà máy về Mỹ. Thì mặt chung thì đây là một thái nhượng bộ khá là tốt, và đây là những cái ngành nghề nó chủ yếu là trọng yếu với Mỹ. Xét về phía của châu Âu thì như Linh có chia sẻ thì chúng ta thấy là ECB họ đã hạ lãi suất, mức hạ hoàn toàn 0,25%, đưa mức lãi suất điều hành của họ rơi về mức thấp nhất từ năm 2023. Và cái động lực cho việc mà ECB họ hạ lãi suất chủ yếu đến từ việc là kinh tế của họ vẫn chưa tăng trưởng đủ mạnh. Họ vẫn đây nằm trong giai đoạn là cố gắng phục hồi, đẩy mạnh các chính sách về tài khóa, tiếp tục hỗ trợ về nới lỏng định lượng về mặt tiền tệ để mà tiếp tục hỗ trợ kinh tế. Và cũng như là họ cũng đang lo ngại rất nhiều về câu chuyện là thuế quan của Mỹ sẽ ảnh hưởng như thế nào đến cái triển vọng tăng trưởng của châu Âu. Về phía cái Trung Quốc, chúng ta có là GDP quý 1 của Trung Quốc tăng trưởng khá là tốt, khoảng tầm 5,4%, và nó cao hơn cái mức kỳ vọng chung của chắc là nhiều tổ chức nghiên cứu là khoảng tầm 5,1%. Và nó cũng cao hơn cái mục tiêu riêng của Trung Quốc là khoảng tầm 5% mà thôi. Các chỉ số khác của Trung Quốc chúng ta có doanh số bán lẻ hay là chúng ta có những cái về đầu tư cố định thì đều đang khá là tốt. Tất cả những số này đều vượt hơn cái dự báo của chung của thị trường. Thì bệnh viện chung cuối tuần rồi, nếu xét về thị trường chứng khoán không thì tôi nghĩ rằng thị trường đang nằm trong một cái vùng trống thông tin, tức là mình đang có rất nhiều các quốc gia họ đang tích cực đàm phán với Mỹ để ra những cái kết quả đàm phán tốt hơn, giảm thuế chẳng hạn. Nhưng mà chúng ta cần phải có cái sự nhượng bộ nhất định đến từ hai cái ông lớn như ông Mỹ và Trung Quốc. Đối với Mỹ họ cho rằng là họ sẽ sớm đạt được thỏa thuận với Trung Quốc mà thôi. Đó là ít nhất là lời của ông Trump. Chúng ta cũng thấy Mỹ bắt đầu họ đưa ra các điều khoản miễn trừ khác đối với một số mặt hàng như là điện thoại điện tử, ô tô. Thì đây là những cái điều tích cực rồi. Về phía Trung Quốc, chúng ta thấy cái điểm nhượng bộ đầu tiên mà chúng ta hãy cân nhắc được đó là câu chuyện rằng bên phía Trung Quốc họ đổi nhà đàm phán. Người sẽ đàm phán trực tiếp với phía Mỹ. Thì cái người này cũng là cái người từng làm đại diện của Trung Quốc trong đàm phán khi mà Trung Quốc gia nhập vào WTO, hay cũng từng ở đàm phán với Mỹ và đợt vào thương chiến đầu tiên 2018. Ở bệnh viện chung nhau rồi chúng ta thấy là nó khá là ổn định, nó khá là bình yên. Có vẻ như là các bên đang đưa ra các chính sách để đối phó hoặc là đối phó với lại cái thương chiến vừa rồi. Tuy nhiên thì đối với thị trường Việt Nam thì các doanh nghiệp có vẻ là bắt đầu cảm nhận sức ép nhiều hơn từ việc thuế quan. Theo anh thì diễn biến quốc tế như vậy thì đang ảnh hưởng như thế nào đến triển vọng của kinh tế và cũng như là xuất khẩu của Việt Nam trong thời gian vừa rồi, cũng như là sắp tới sẽ như thế nào vậy anh Tuấn? Cái câu hỏi này khá là hay. Tại vì ở đoạn mà đầu tháng 4 khi mà chúng ta vừa có thông tin của thuế đứng của Mỹ áp cho Việt Nam thì bên phía Bình Dương họ có đưa ra một cái thông báo rằng có khá nhiều đơn hàng từ phía Mỹ họ đã hủy đơn hàng ở Việt Nam. Cho dù là đơn hàng đã lên đơn, họ đã sản xuất rồi, họ vẫn hủy. Tại vì những cái thuế quan như vậy họ sẽ không tính được rủi ro như thế nào. Rủi ro về câu chuyện là vận chuyển, rủi ro về việc là áp thuế, tính thuế như thế nào. Thì những cái đoạn này rất là khó tính. Tại vì khi chúng ta mà đưa một định về áp thuế rồi thì cái mức thuế đó đến từ phía Nhà Trắng đến phía Hải quan thì một hành trình rất là nhiều khê, và trong hành trình đó mình sẽ không biết là ok mình sẽ tính như thế nào. Đấy tới đầu tiên. Thứ hai là bây giờ áp thuế rồi thì chi phí nâng lên thì họ sẽ tính như thế nào, đó là cái khó thứ hai. Thì xét về câu chuyện riêng về những xuất nhập khẩu, có một cái câu chuyện khá là thú vị, đó là khi mà chúng ta có được cái khoảng nghỉ khoảng tầm 90 ngày khi mà ông Trump cho phép là hoãn áp thuế đối ứng, đưa mức thuế quan về mức khoảng tầm 10%, thì chúng ta sẽ thấy là các nhà nhập khẩu hay là về phía Mỹ hay là về phía những quốc gia khác, họ sẽ tích cực họ gia tăng cái lượng tồn kho họ lên, họ sẽ gia tăng nhập khẩu về việc là cái nguyên liệu sản xuất. Thứ nhất là trong khu vực Đông Nam Á nói chung cũng như về Việt Nam nói riêng, thì ít nhất chúng ta thấy được cái sự là họ tăng tích trữ tồn kho. Trước đây chúng ta từng thấy tổng thấy tương tự rồi, vào khoảng tầm cuối tư năm ngoái là chúng ta thấy là các quốc gia họ tích cực họ tăng tồn kho rồi, nhưng họ không tăng tồn kho đối với các quốc gia khác ngoài Trung Quốc. Tại vì họ chỉ nghĩ là ok bây giờ Mỹ bước vào thương chiến họ chỉ tập trung vào Trung Quốc mà thôi, nhưng không. Bây giờ chúng ta thấy là Mỹ bây giờ áp thuế từng như tất cả quốc gia thế giới rồi. Thì có chuyện là bây giờ trong khoảng thời gian 90 ngày này nó có thể mà rất là nhạy cảm đối với các nhà nhập khẩu, họ sẽ tăng cường họ nhập khẩu nhiều hơn. Nhưng mà tăng cường trong thời gian ngắn như vậy sẽ làm cho đẩy được cái giá cước vận tải biển lên. Trên thực tế thì theo khảo sát của bên phía Bloomberg, họ có thống kê rằng cái cước phí vận tải biển cho bình quân đến từ phía Việt Nam
sang phía Mỹ á, nó tăng khoảng tầm hơn 20% trong vòng tháng 4 này thôi, và dự kiến sẽ còn tăng nữa, tại vì chúng ta thấy là cái thời gian ước tính vận chuyển đi từ Mỹ, từ Việt Nam sang Mỹ nó rơi từ 30-45 ngày tùy vào cái cảng, tùy vào cái lộ trình mình đi, thì có thể là cái chi phí vận tải biển trong thời gian ngắn nó sẽ tăng lên khá là nhiều. Dạ. Có vẻ như là thời gian sắp tới là việc mà gia tăng hàng tồn kho và chuẩn bị cho nhập rất là nhiều hàng và hoạt động và việc xuất nhập khẩu nó sẽ sôi động hơn, để trong cái thời gian mà hoãn thuế 90 ngày của Tổng thống Donald Trump. Và xét về bình diện chung thì thị trường có vẻ tâm lý chờ đợi và kỳ vọng khá cao vào động thái Mỹ và Trung Quốc. Thì tuy nhiên có một cái quan điểm cho rằng sự lạc quan đó thì có vẻ là hơi thái quá, và đặc biệt là Trung Quốc chưa đưa ra một cái tín hiệu cụ thể nào. Còn về phía Tổng thống Donald Trump thì liên tục đưa ra các phát ngôn là nửa úp nửa mở. Vậy theo anh thì tâm lý thị trường hiện tại đang nghiêng về phía là kỳ vọng hay là dè chừng rủi ro, và liệu có cơ sở nào để tin vào sự hồi phục rõ ràng trong ngắn hạn không, thưa anh Tuấn? Ok, đây là một câu hỏi khá là hay. Chúng ta giả định là trong vòng 3 tuần qua chúng ta quên hết đi. Yeah. Thì hiện tại chúng ta có gì ạ? Chúng ta có Trung Quốc vẫn đang khá là chật vật trong câu chuyện là tìm kiếm động lực tăng trưởng mới. Yeah. Bắt nguồn từ việc là niềm tin tiêu dùng giảm sút, chịu ảnh hưởng bởi rủi ro khủng hoảng bất động sản. Các động đầu tư trong nước thì cũng chưa hoàn toàn tích cực. Trung Quốc có thực hiện rất nhiều chính sách kích cầu cả về tài khóa, cả về tiền tệ, nhưng kết quả thực tế thì chưa thực sự ảnh hưởng được, chưa tạo được cái sự thay đổi toàn diện về niềm tin tiêu dùng, hoạt động và niềm tin hoạt động đầu tư. Kể cả là mình có cắt lãi suất, mình có giảm những cái tỷ lệ dự trữ bắt buộc để mà tăng cái lượng tín dụng ra ngoài thị trường. Nhưng trên thực tế thì cái lực hấp thụ tín dụng của Trung Quốc hiện tại nó khá là thấp. Nó gần như giống như một cái bẫy thanh khoản của việc là chúng ta có đồng nội tệ yếu, chúng ta có chính sách tiền tệ nó quá lỏng, và cái mức hấp thụ hiện tại nó không đáng kể. Còn phía Mỹ chúng ta có là cái động lực tăng trưởng của Mỹ nó đều yếu ở đây là chúng ta so sánh ở gần như 70%, 80% gì đấy. Cái động lực tăng trưởng GDP của Mỹ 2024 đến từ việc là hoạt động tiêu dùng trong nước. Nhưng mà hoạt động tiêu dùng trong nước của Mỹ khi mà chúng ta bước qua quý 1 2025 rồi, bắt đầu nó chậm dần rồi. Chậm dần chúng ta bắt đầu thấy những cái yếu tố về lãi suất cao, lạm phát cao, nó ảnh hưởng đến hoạt động tiêu dùng của người dân, và nó sẽ là ảnh hưởng nhiều nhất vẫn là tầng lớp thu nhập thấp và trung. Yeah. Và khi nó bước vào thương chiến rồi á, nó sẽ tạm thời quên những cái tố ấy đi. Nếu mà nói là thị trường bây giờ có họ quá tích cực á, thì cũng không đúng lắm. Chúng ta vẫn có thể kỳ vọng được rằng những cái thỏa thuận đàm phán giữa các quốc gia như là Nhật Bản, Ấn Độ với Mỹ, nó sẽ là những cái bước đệm đầu tiên và là một cái bài học rất quý giá cho các quốc gia khác khi mà tham gia đàm phán. Hiện tại thì Tuấn vẫn chưa thấy được cái động thái nhượng bộ nào đáng kể cả, nhưng mà chúng ta sẽ vẫn có kỳ vọng là bây giờ Mỹ và Trung Quốc họ đều có những cái điểm mà họ cần. Các quốc gia khác họ bước vào đàm phán thì chúng ta thấy sự thay đổi đầu tiên về phía Mỹ rồi. Có một câu chuyện khá là hay của Mỹ ở tuần rồi là cơ bản là nội bộ Mỹ họ đang khá là chia rẽ ở đây, là chúng ta đều thấy là cái lịch trình chung, cái agenda chung của các cố vấn của Trump á, là đều hướng tới câu chuyện là chúng ta sẽ áp thuế, chúng ta sẽ bước vào thương chiến, nhưng cái mức thuế hiện tại nó quá lớn so với gì chúng ta các mà các cố vấn của ông Trump họ từng kỳ vọng. Thành ra là chúng ta sẽ có hai phe đầu tiên là phe một cố vấn của ông Trump mặt thương mại rất thích thuế quan, đó là ông Navarro. Thì trong một cái sự kiện là bên phía tờ Wall Street họ có đưa tin rằng ông Navarro này trong một ngày là ông đi họp với một ông khác ở trong Nhà Trắng. Thì cái cố vấn khác của Trump là ông nhanh chóng tiếp cận ông Trump đi và đưa ra những cái lời thuyết phục rằng bây giờ chúng ta nên nhượng bộ một xíu, chúng ta hạ nhiệt một xíu cho thị trường nó ổn định, rồi chúng ta sẽ có cái giai đoạn đàm phán nó sẽ dễ thở hơn các quốc gia khác. Thì cơ bản chúng ta thấy đó, trong đó chúng ta thấy là Nhật Bản và Ấn Độ là hai quốc gia đầu tiên gần như đầu tiên trong công việc là được ưu tiên trong đàm phán với Mỹ về việc thuế quan, đặc biệt Nhật Bản. Nhưng mà hiện tại tôi thấy là Ấn Độ họ vẫn chưa có một cái kết quả nó hoàn toàn chắc chắn rằng sẽ đàm phán thế nào. Nhật Bản họ vừa họp vào ngày 16 tháng 4 vừa qua, nhưng mà cái họp của họ hay như tôi đánh giá là nó không hoàn toàn thuận lợi. Chúng ta vẫn chưa thấy được cái sự thay đổi nào chắc nịch rằng ok chúng ta sẽ thấy được giảm thuế quan cả. Và cả hai bên theo lời của ông thủ tướng Ishida thì
ông mới cho rằng quan điểm của Mỹ và Nhật Bản nó quá khác nhau về việc thương mại. Và phía Nhật Bản họ cũng đưa ra rất nhiều các lời đề nghị rằng sẽ giảm thâm hụt thương mại này, gia tăng hợp tác song phương này, và sẽ tiếp tục là đưa ra các cam kết về sẽ không thao túng tiền tệ. Nhưng mà phía của Mỹ họ vẫn nghĩ rằng Nhật Bản họ cố tình họ lạm dụng cái suy giảm giá trị của đồng yên để mà họ gia tăng xuất khẩu. Chứ thực tế thì nó không đúng lắm, đến nhân vật lý thuyết là sẽ không đúng lắm. Thì đây là những cái câu chuyện mà Việt Nam có thể cân nhắc. Chúng ta sẽ xem và chúng ta lấy rút kinh nghiệm được khi đàm phán chúng ta sẽ dùng yếu tố nào, câu chuyện nào chúng ta tham gia đàm phán được mà có cái hiệu quả lớn hơn. Dạ. Còn về phía Fed thì trong tuần qua họ có động thái nào không anh về từ Mỹ? Trong tuần qua chúng ta thấy là Fed và cả phía WTO họ đều có một cái quan điểm chung, đó là thói quen hiện tại, nếu giữ mức thói quen hiện tại, chúng ta không có sự thay đổi bất kỳ nào về việc là giảm thuế, miễn trừ, thì gần như là sẽ tác động trực tiếp đến chỉ số tăng trưởng kinh tế toàn cầu. Còn về phía riêng của Fed không thì nó sẽ đặt Fed vào thế khá là khó ở đây là chúng ta sẽ có thuế quan là phải không thấp, tại vì thuế quan đã có rồi thì chắc chắn sẽ thấy là lạm phát tăng ít nhất từ 1-2%. Nó sẽ làm khó cái lộ trình hạ lãi suất của Fed, tại vì chúng ta thấy là cái độ tăng trưởng của Mỹ là yếu rồi, và yếu ở đây chúng thấy là thất nghiệp là đang tăng dần tầm 0,2% để trong vòng 1-2 tháng qua. Lạm phát có hạ nhiệt nhưng mà hạ nhiệt đang không quá nhanh so với chúng ta kỳ vọng. Nó làm cho lộ trình cắt lãi suất của Fed nó khó hơn, và khi mà Fed càng cắt lãi suất chậm đi thì kinh tế Mỹ sẽ càng yếu, và kéo theo cả hệ lụy cả các quốc gia khác chịu ảnh hưởng về mặt tỷ giá như Việt Nam. Trong bài phát biểu của Fed trong tuần rồi có một câu khá là hay, đó là có thể là Fed họ sẽ phải đánh đổi một trong hai mục tiêu song phương của họ, là việc là nếu bây giờ chúng ta thấy là bây giờ thuế quan làm cho để thất nghiệp tăng lên, họ sẽ phải hạ lãi suất, họ bất chấp cả lạm phát luôn. Thì mỗi tối chúng ta còn phải theo dõi. Dạ, cảm ơn những chia sẻ của anh Tuấn, và sau đây đến với phần quảng cáo của công ty ạ. Và trở lại với thị trường chứng khoán, VN Index của chúng ta thì hiện đang giằng co ở vùng kháng cự 1250, 1275 điểm với lực mua yếu và áp lực bán bắt đầu gia tăng hơn. Trong khi đó thì các yếu tố nền tảng dài hạn vẫn chưa đủ để cải thiện được tâm lý chung. Thì anh Tuấn thì đánh giá như thế nào về diễn biến triển vọng của giao dịch trong tuần này, và chiến lược hợp lý cho nhà đầu tư trong giai đoạn tích lũy phòng thủ như hiện tại sẽ như thế nào vậy anh Tuấn? Có thể tôi phân sẽ giữ nguyên cái quan điểm về tuần trước, là câu chuyện là chúng ta vẫn nằm trong cái đà phục hồi nhưng mà phục hồi không ổn định. Đó chúng ta sẽ thấy được kỳ vọng đi, chúng ta sẽ kỳ vọng rằng chúng ta sẽ có một đợt phục hồi mang thành chữ V, giống như giai đoạn của tháng 4 2024 và tháng 8 2024. Nhưng mà cái yếu tố hiện tại sẽ khó đoán hơn, và tôi sẽ giữ nguyên quan điểm rằng cái đoạn hiện tại nó sẽ gần giống như giai đoạn của Covid ấy. Đây là Covid ở đây là chúng ta có một cái giai đoạn nó khá là dài và khó đoán, thành ra là cái dòng tiền nó sẽ khá là bất ổn định. Cái mức kháng cự chung của thị trường vẫn nằm trong vùng 1250, 1275 điểm mà thôi. Và cái vùng này khá là khó để vượt, và để mà vượt được một cách ổn định đó, và mang tính về mặt kỹ thuật hơn, thì tôi nghĩ là có khả năng cao là chúng ta sẽ có một cái đợt chỉnh. Và cái vùng hỗ trợ hiện tại trên thị trường nó khá là lớn. Nó lớn ở đây đến từ việc là các đợt tăng và giảm của thị trường đó, nó gần như nó không có biên độ nhất định, tức là cái biên độ rất là lớn
là xét mặt thống kê đi, chúng ta thấy là gần như chúng ta thấy những cái đà giảm đến tầm 30, 50, 70 điểm rất là thường xuyên. Thứ nhất là thời điểm hiện tại. Thì với hiện tại chúng sẽ kỳ vọng là thị trường sẽ tìm được cái vùng hỗ trợ nó thấp hơn một xíu, đó là nó rơi vào tầm 1.140, 1.155 điểm. Đó là một vùng mà mình có thể là cân nhắc được. Tại vì hiện tại thì biên độ thị trường đang bị cô động và rất là lớn như vậy rồi. Cổ phiếu bây giờ nó giảm 3%, 5% một ngày chuyện rất là bình thường. Và hiện tại vẫn đang chờ quá nhiều cái yếu tố bất định. Chúng ta không biết là Việt Nam đàm phán như thế nào. Chúng ta không biết là ông Trump ngày mai sẽ nói gì. Bây giờ là Fed họ sẽ hạ suất như thế nào cho năm nay. Đó là những cái yếu tố rất là khó đoán ở hiện tại. Dạ, có thể là trong giai đoạn này đưa ra một cái chiến lược mà trung và dài hạn thì hơi khó. Nhưng mà trong ngắn hạn, ngoài cái vấn đề mà anh Tuấn vừa phân tích thì quý nhà đầu tư còn có thể là giảm tỷ trọng ở những cổ phiếu mà liên quan tới nhóm ngành xuất khẩu. Ví dụ như là nhóm may mặc nè, thủy sản, và tìm kiếm cơ hội và trú ẩn vào những cái cổ phiếu ít chịu tác động hơn từ chính sách thuế, như là cổ phiếu bất động sản, khu dân cư, ngân hàng, bán lẻ nội địa và đầu tư công là những cái động lực chính trong nền kinh tế thời điểm hiện tại, và giữ tỷ trọng tương đối cao ở mà tiền mặt để chuẩn bị phòng thủ nếu như mà thị trường có những cái biến động mạnh xảy ra. Và bên cạnh đó thì luôn luôn theo dõi chính sách thuế của Mỹ để biết được phản ứng của thị trường và để điều chỉnh chiến lược đầu tư cho hợp lý, và tham khảo thêm những cái góc nhìn của chuyên gia đến từ công ty chứng khoán Miraset ạ. Vâng, cảm ơn những chia sẻ mà anh Tuấn đã mang đến cho chúng ta ngày hôm nay, và hy vọng là những cái thông tin này sẽ giúp quý nhà đầu tư đưa ra chiến lược đầu tư trong thời gian sắp tới. Và đến đây thời lượng của chương trình Max Talk Live cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo vào lúc 8h30 sáng thứ Hai. Đừng quên bấm đăng ký kênh và mở chuông thông báo để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào quý nhà đầu tư và chúc quý nhà đầu tư một tuần giao dịch hiệu quả.